Hello anh em nhá. Trên tay mình đang sử dụng một con máy khoan có công suất là 420W, hàng nội địa Nhật bãi anh em nhé. Con này thì là mình sẽ review cho anh em một số cái tính năng cơ bản của con máy của người Nhật người ta dùng như thế nào, và có một số cái điểm chú ý. Đấy, đây là con máy bãi về, thông thường chúng ta lấy về nó sẽ như thế này. Máy thì rất là chắc chắn, cái nhựa nó càng dùng càng chai anh em ạ, nhìn càng dùng càng chai ra. Với cái dòng máy bãi này có một số cái vấn đề. Đầu tiên mình sẽ nói về cách vận hành của nó. Thứ hai là chúng ta cần phải chỉnh sửa một số chi tiết để chúng ta có thể sử dụng nó phù hợp hơn, trơn tru hơn. Đầu tiên là chúng ta phải chú ý nó là điện 110V nhá, hoặc 100V, 110 hoặc 100V. Nên là anh em cắm vào điện 220 là không được nhá. Ở đây là mình đang sử dụng một con máy hàn. Một con máy hàn nó có chức năng phát ra điện 102V đây. Anh em nhìn thấy là 102V đây. Đấy. Và đây là cái đồng hồ để báo công suất để cho chúng ta thấy được nó là công suất vận hành của nó là bao nhiêu. Rồi, gì nữa? Đây chúng ta nếu mà sử dụng điện 220 là mình sẽ cần phải có một cái cục biến áp để cho nó chuyển điện nhé. Nó có giá thành khoảng trên dưới 500.000 tùy chúng ta sử dụng. Nếu một cái loại 1 kg. Còn nếu chúng ta sử dụng cái loại 500, hoặc 600 ấy, để phục cho cái máy khoan này không ấy, thì nó sẽ rẻ hơn, khoảng hơn 300 ở đấy là chúng ta sử dụng được một cái. Đấy, loại xịn nhá, loại mà ví dụ như của những cái thương hiệu nổi tiếng ở Việt Nam mình. Còn nếu mà chúng ta sử dụng trên thị trường nó có những cái ổ cắm về chuyển điện, trong video mình có trong kênh ấy, mình có review một cái ổ cắm về chuyển điện thì nó sử dụng cho con này nó không được bền lắm nhá. Nó không được bền, nó sử dụng cái nguyên lý khác. Đấy. Thế thì hôm nay mình sẽ test cho anh em một vài cái tính năng của nó. Đầu tiên ấy thì là cái cò bóp này, anh em nhìn này, cái cò bóp ở trên này á, nó có 2 dấu cộng trừ ở đây. Đây chính là cái chế độ để ta giới hạn cái gì ạ? Giới hạn cái tốc độ vòng quay. Tức là điều chỉnh tốc ấy, đây là điều tốc ấy, công tắc điều tốc nha anh em nhé. Chúng ta bấm vào sâu ấy, thì nó sẽ chạy nhanh, và chúng ta để xa nó sẽ chạy chậm. Đó. Đấy, maximum nó chạy như này. Đó, maximum nó chạy như này. Và nếu mà chúng ta bật ở cộng hết cỡ này là chúng ta sẽ bấm vào sâu nhất. Còn nếu chúng ta vặn lên ở dấu trừ hết cỡ thì nó ở vị trí nông nhất. Đấy, chúng ta bấm nó chỉ chạy được cái này thôi. Đây là phục vụ trong cái trường hợp chúng ta sử dụng trong những cái mục, ví dụ như anh em lắp cái đầu khuấy sơn vào đây này, chúng ta có thể khuấy được sơn nhé. Chúng ta dùng với những cái mục đích và tốc độ chậm. Đó. Thì anh em chỉ điều chỉnh cái công tắc, cái nút nhấn ở đây. Rồi. Phần thứ hai là anh em nhìn thấy cái nút ở đây không ạ? Cái nút ở đây chính là cái nút giữ để cho chạy liên tục ấy. Đấy. Khi mà chúng ta bấm vào, chúng ta bấm cái nút kè này giữ vào thì nó sẽ quay liên tục, chúng ta không cần giữ ạ. Không cần giữ đúng không? Máy nó anh chạy này anh em này. Cái này ứng dụng rất là hay để chúng ta đỡ phải bóp mỏi tay. Chúng ta cứ làm trong một số cái trường hợp chúng ta cần nó quay là chúng ta cứ để như này chạy thôi. Đúng không? Chúng ta chỉ muốn nhả ra, chúng ta nhấn thêm một cái nữa là nó sẽ tự động nhả ra nhá. Ví dụ mình thử cho em tốc độ cao hơn nhá. Đây, nó đang quay này em. Nó đang quay này, ta không có bóp cò này. Đấy. Và muốn tắt thì ta nhấn nhả cái là nó sẽ tự bung ra. Ok. Không phải cái máy khoan nào nó cũng có những cái chức năng như này em nhé. Thông thường ở Việt Nam mình sử dụng những cái máy khoan thông dụng ấy, thì nó chỉ chức năng chúng ta bóp vô thôi và nó chạy. Và cái chế độ thứ hai đó chính là đảo chiều quay. Đảo chiều quay ở đây, công tắc gạt nhá. Trong một cái công tắc này chúng ta có luôn đảo chiều quay nhá. Đấy, đảo chiều quay đây. Nó tương tự thôi, nó chỉ có cái chức năng là quay ngược và quay xuôi thôi. Ngoài ra con này nó có một cái chế độ nữa, đó chính là cái chế độ mà khoan hoặc chế độ búa nhá. Chúng ta có thể khoan bê tông thì ta nhấn vào nút đây, nó sẽ có búa rung nhá, búa đóng á. Cái này nó không phải giống như khoan bê tông, tuy nhiên thì nó sẽ hỗ trợ thôi, búa đóng rất là nhỏ thôi. Đấy. Bên này mình bấm vào đây là chế độ khoan thông thường, không có búa. Đấy. Nếu mà chúng ta mà bắn vít hoặc chúng ta khoan ấy, chúng ta để chế độ búa nó sẽ kêu, nó sẽ rung nhá, nó sẽ rất là rung luôn. Đấy, chúng ta thấy nó đóng ạ. Cái này nó đóng ạ. Nó sẽ đóng, kêu rất là khó chịu. Tuy nhiên là trong khoan bê tông ấy, thì bắt buộc phải có cái chế độ này. Đó. Chuyển sang khoan bình thường cái nó sẽ rất là êm luôn. Đấy, êm, ngọt lim luôn. Đây là những cái mà chức năng của cái máy như này. Cái dây điện của nó thì cũng khá là chắc chắn. Người Nhật có cho mình cái dây điện khá là chắc chắn. Đó. Rồi mình sẽ tắt cái máy đi để nói cho anh em dễ hiểu. Một cái điều chú ý, bây giờ đến cái phần quan trọng này, cái phần chú ý là những con máy này về thì anh em mua hàng bãi về thì chúng ta mà mua mù ấy, hoặc là chúng ta mà gọi là đi bãi về chúng ta mua ấy, thì có thể chúng ta sẽ mua phải những cái máy nó chạy được, cũng có thể chúng ta mua cái máy nó không chạy được luôn nhá. Thì phần lớn ấy thì nó có thể là hư những cái đặc điểm như này, chúng ta chú ý. Thứ nhất là cái phần cổ góp và phần than này đây. Nếu mà chúng ta sử dụng ấy, mà nó than nó mòn ấy, thì nó sẽ không hoạt động được. Đấy.
Nhưng mà chúng ta có thể thay than được nhé. Chúng ta có thể thay than, thì chúng ta sẽ mở chúng ta thay than, thì mình sẽ làm những cái video chi tiết để chúng ta có thể là sẽ tìm cách mà thay than, hoặc là những cái loại than bây giờ trên thị trường nó có 2 loại than để chúng ta có thể là thay được cho cái máy này. Cái thứ hai là khi mà chúng ta mua về, chúng ta nhìn chúng ta quan sát ở trong á, là nó phải cái dây đồng ở trong này ấy, là nó phải còn vàng nhá, nó còn phải vàng. Cái dây đồng trong cái khe này á, nó phải vàng. Không biết là anh nhìn được không? Nhìn được cái dây đồng ở trong này không? Đấy, trong cái cổ góp ở trong này nó sẽ có cái dây đồng. Em thì nhìn qua cái lỗ thông gió này là thấy được cái dòng nó phải bằng vàng nha. Nếu mà chúng ta không thử được nhá, tốt nhất là anh em mua thử. Đấy, thì nó sẽ đảm bảo cho mình không phải mua phải những cái sản phẩm mà mua về không xài được. Và rất nhiều trường hợp mua về là không dùng được đâu, hoặc nó bị ngập nước, hoặc nó bị ngâm trong nước ấy, thì nó cũng hư, nó không sử dụng được. Cái vấn đề tiếp theo ấy, đó chính là chúng ta không sử dụng điều tốc, tức là chúng ta điều chỉnh nó chỉ chạy được một tốc độ thôi. Thì cái trường hợp như này nó thường nó bị hư công suất, nó hư phần công suất, thì chúng ta có thể thay công tắc này thì chúng ta cũng thay được, hoặc có trường hợp chúng ta bấm vô nó không chạy luôn thì chúng ta có thể thay nguyên cả công tắc này. Hiện tại công tắc này nó cũng có bán những cái sản phẩm điện 220 cũng có thể thay thế được nha em nhé. Điện 220 nó vừa cái chân đó là chúng ta thay thế được, chúng ta cần phải tháo ra chúng ta thay. Đấy, công tắc có thể thay được hoặc sửa được nhé. Với mình ấy, thì mình có thể hoàn toàn sửa được những cái như thế này. Và phần tiếp theo nữa đó chính là cái công tắc chuyển mạch ở đây. Công tắc chuyển mạch ở đây nó cũng có thể là chạy ở một chế độ, hoặc là tức là chạy được một chiều, còn một chiều không chạy được, thì có thể nó sẽ bị mòn tiếp điểm, nó bị mòn tiếp điểm, nó không tiếp xúc ấy. Hai nữa thì là nó bị hư luôn cái phần chuyển mạch này, thì cho chú ý. Và cái phần nữa là cái dây nguồn rất là quan trọng. Như những con như này về nó bị cắt dây này nghe này, là người ta đã nối cái dây lại, nối cái dây lại như này, cắt dây nhá, nối lại. Đấy là những cái điều chú ý. Nhưng mà tối thiểu là anh em phải mua thì mình nên test máy và chúng ta nghe cái tiếng máy êm, tiếng máy êm nó không bị rung lắc hoặc kêu. Và một cái điều quan trọng cực kỳ nữa đó chính là cái bạc đạn. Cái bạc đạn là 2 đầu này. Thông thường sử dụng lâu thì nó có thể dơ, em nhìn thấy như cái con máy này nó đang bị dơ này, chúng ta nhìn thấy nó rất là dơ này, nên là chúng ta cần phải tháo ra để chúng ta thay. Đấy, còn cái đầu va khoan này ấy, thì cái con này nó có cái lỗ của nó thì nó chỉ là 8 thôi, 8 ly nhá, 10 ly chứ, 10 ly. Anh em có thể cho cái mũi khoan 10 ly ở đây. Nếu trường hợp chúng ta muốn thay cái đầu này để chúng ta sẽ khoan được cái mũi khoan lớn hơn đấy, thì mình chỉ cần thay cái đầu này nhá. Nó hoàn toàn tương thích nhá. Anh em chỉ cần mở ra và chúng ta thay cái đầu này. Và này nó sẽ tháo cái đầu này ra được, và mình sẽ thay cái đầu băng ranh này được nhá. Đầu băng ranh này, đầu băng ranh khoan để chúng ta thay theo cái cỡ nó phù hợp. Đó, to hoặc nhỏ thì tùy. Cũng có thể là nó sẽ bị hỏng mấy cái khóa này, và anh có thể quay gần lên để nhìn được. Để nếu chúng ta có thể thay được cái đầu này nếu mà nó hư hỏng hoặc là nó bị gãy vỡ nhá. Đó, thì hầu hết là chúng ta có thể sửa chữa và thay thế được. Và nếu mà nó bị hư phần động cơ thôi, tốt nhất chúng ta nên bỏ cái máy đi nhá, chúng ta nên bỏ cái máy vứt đi, hoặc là chúng ta thay cái điện 220 vào đấy luôn. Đấy, nhưng mà thông thường mình thấy thì những con nội địa này nếu mà hư rồi thì thôi, tốt nhất là chúng ta mua một cái mới cho nó nhanh, tại vì sửa thì cái chi phí có thể là nó sẽ đắt hơn cái này. Nếu mà anh em mà thích mà sử dụng lại những cái sản phẩm, cái vỏ xác của chúng ta là chắc chắn khỏe để chúng ta có thể sử dụng được cái này. Nhưng cái con này mình cần phải thay cái đầu bạc nhé, bạc đầu, bạc cuối, và cái chổi than nó vẫn còn chạy được, nhưng mình sẽ thay. Cái công tắc thì chúng ta có thể vệ sinh lại, tháo dây, và chúng ta có thể nối cái dây này đi thẳng vào bên trong luôn. Chúng ta sẽ mở ra, và cái video tới mình sẽ thực hiện cái thao tác này để cho em cùng thấy. Nếu mà chúng ta sử dụng những cái sản phẩm nội địa bãi như này thì chúng ta cần phải bảo trì trước khi chúng ta mang vận hành nhé. Chứ ở đâu mà chúng ta mang đi sử dụng rồi nó lại trục trặc, hư hết than, hoặc là chúng ta lại dơ ngọc như này thì nó cũng sử dụng nó không được êm ái. Ok, và hẹn gặp lại anh ở video tiếp theo nhé, để mình sẽ thực hiện cái nội dung bảo dưỡng cái con máy khoan như này. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tới nhé. Xin chào, bye bye.